6 nữ minh tinh bị lộ ảnh đời tư chưa qua chỉnh sửa, nhìn rất ngầu. Mới đây, Yoo Soo-shin tham dự một sự kiện ngày hôm đó. Cô buộc tóc cao và mặc bộ váy màu sâm panh trông đặc biệt quý phái và thanh lịch. Tuy nhiên, trong ảnh chụp màn hình của phòng phát sóng trực tiếp, sau khi thoát khỏi quá trình chỉnh sửa chuyên sâu, thân hình đầy đặn của Yoo Soo-shin lộ rõ và khuôn mặt tròn trịa hơn. Sự khác biệt lớn giữa chỉnh sửa chuyên sâu và ảnh thô. Những bức ảnh hoạt hình trực quan hơn, đồ ăn của Yoo Soo-shin đã được cải thiện rõ rệt khi nhìn bằng mắt thường và cả người trông mũm mĩm. Trên thực tế, Yoo Soo-shin rất thích những bức ảnh P. Có sự khác biệt lớn giữa những bức ảnh tinh tế của cô ấy và những bức ảnh thô trong nhiều trường hợp. Ví dụ, trong một sự kiện trước đó, những bức ảnh tinh tế trông rất đẹp và đẹp mắt. Tuy nhiên, xét từ những bức ảnh tại chỗ, nếp gấp mũi của Yoo Soo-shin có màu sẫm hơn, kém xa so với những bức ảnh tinh tế. Theo như ảnh chụp màn hình của bộ phim có sự tham gia của Yoo Soo-shin, khuôn mặt của cô ấy phẳng và khuôn miệng nhô ra rõ ràng, khác hẳn với khuôn mặt thanh tú. Vì vậy, Soo-shin bị buộc tội, lừa dối. Tuy nhiên, cô không phải là nữ diễn viên duy nhất trong làng giải trí, lừa dối. Ngoài ra, cô còn có nhiều kế hoạch cuộc sống trái ngược hẳn với sự trau chuốt. Chẳng hạn, Soo Ji-jun, một trong những bên liên quan đến vụ bạo lực gia đình và lừa dối của Gao Ya-lin, đã bị cư dân mạng khai thác trong 2 ngày qua. Những bức ảnh thanh tú của cô có thân hình cao ráo, đôi chân dài, khuôn mặt nhỏ nhắn, trắng trẻo. Làn da và những đường nét trên khuôn mặt thanh tú. Cô ấy có một vẻ đẹp tuyệt vời. Tuy nhiên, Soo Ji-jun trông không giống thế này trong phim, hai người không bối rối. Ngoài chiều cao thì ngoại hình của cô không có lợi thế gì và cằm bị rút lại nghiêm trọng và không thể chịu được sự kiểm tra kỹ hơn. Nhìn thấy hai khuôn mặt của Soo Ji-jun trong và ngoài vở kịch, cư dân mạng than thở rằng Soo Ji-jun quá lừa dối, vì anh ta chụp ảnh và selfie để trông giống hai người. Cảnh bạch, ngoại hình của Jenmin luôn gây tranh cãi. Đánh giá từ những bức ảnh tinh tế, cô ấy có đôi mắt to và chiếc cằm nhọn. Toàn bộ khuôn mặt trông rất dễ thương và thuần khiết, ưa nhìn và hấp dẫn. Tuy nhiên, cô ấy trông không giống như vậy trong phim. Sau khi rời khỏi khóa đào tạo chuyên sâu, Jenmin có khuôn mặt to và chiếc mũi to. Các đường nét trên khuôn mặt cũng không được thanh tú, trái ngược hoàn toàn với hình ảnh thanh tú. Kể từ khi Z-Bone phát sóng, Jenmin đã bị chế giễu vì ngoại hình. Sau khi những vì sao tỏa sáng lên sóng, vẻ ngoài của cô một lần nữa khiến một số khán giả nản lòng. Đánh giá từ những bức ảnh hoạt động offline của Jenmin, khuôn mặt sưng vù và có phần mệt mỏi, chiếc mũi to lộ rõ nên không hề nổi bật giữa đám đông. Ngoại hình của Lee Yoo-seol không ổn định và cô bị một số cư dân mạng gán cho là kẻ lừa đảo trong ảnh. Cô chủ yếu dựa vào cách trang điểm và góc chụp, nếu không có những thứ này, vẻ ngoài của cô sẽ rất xấu hổ. Hình ảnh, những bức ảnh được chụp có cảm giác không khí. Trong Cloud Feather, Lee Yoo-seol đã tìm được cách trang điểm phù hợp và trông rất thanh lịch. Tuy nhiên, Lục Ngọc Tiêu đã để lại nét thẩm mỹ cho Quách Kính Minh. Ngoại hình của cô trong các bộ phim khác cũng rất bình thường và không có gì nổi bật. Những bức ảnh offline của cô lại càng khó diễn tả hơn dưới ống kính của người qua đường. Khuôn mặt và dáng người của Lục Ngọc Tiêu đều lộ ra chữ sưng tấy. Khi Lee Yoo-seol cười, nếp nhăn ở mũi cô rất sâu, khiến cô trông không giống một ngôi sao nữ mà giống một người qua đường rất bình thường trên đường phố. Ngoài ra còn có một khoảng cách lớn giữa những bức ảnh tinh tế của Triệu Lộ Tư và những bức ảnh thô của cô ấy. Trước tiên hãy nói về những bức ảnh tinh tế của cô ấy. Tỷ lệ khuôn mặt và chiều dài bắp chân của cô ấy vượt trội, và cô ấy trông rất ngọt ngào và nhanh nhẹn. Nhìn lại những bức ảnh thô, khuôn mặt của Triệu Lộ Tư đầy da thịt, rộng hơn một chút và không có gì đặc biệt thanh tú. Ngoài việc chỉnh sửa khuôn mặt để nhỏ hơn, Triệu Lộ còn bị ám ảnh bởi việc chỉnh sửa vóc dáng thật của mình là 55% và việc chỉnh sửa đã khiến đôi chân của cô dài hơn rất nhiều. Ngoài ra, Triệu Lộ Tư cũng sẽ xử lý các đường nét ở lưng, vai và cổ, có sự khác biệt lớn trước và sau khi điều trị chuyên sâu. Senzue đã tự quảng cáo mình là cô gái Nhật Bản kể từ khi ra mắt. Những bộ ảnh chuyên sâu của cô thực sự mang yếu tố Nhật Bản và trông rất dễ thương. Thực ra, biểu đồ sinh của Thẩm Nguyệt không quá xa lạ. Đường nét khuôn mặt của cô tương đối bình thường, không tinh tế nhưng rất thoải mái. Ngoài ra, Thẩm Nguyệt cũng có thân hình 55 đến 50 điển hình,
Không gầy nhưng cân đối, nhưng những bức ảnh được chỉnh sửa kỹ càng khiến cô trông hẹp hơn và trông thon thả hơn. Vì vậy, 6 ngôi sao này đều có những điểm chưa hoàn hảo và thiếu sót. Những gì khán giả nhìn thấy đằng sau vẻ ngoài quyến rũ của họ phần lớn là do ánh sáng và chỉnh sửa ảnh, nên đừng lo lắng về ngoại hình. Thay vì bị ám ảnh bởi sự tự lừa dối bản thân, tốt hơn hết bạn nên bình tĩnh đối mặt với nó và chấp nhận con người thật của mình.